Chào bạn, có một khán giả có ý mình nói về bẫy thu nhập trung bình. Tuy mình không phải là chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế, nhưng mà mình có cảm giác sâu sắc với chủ đề này. Tại vì Malaysia là một quốc gia đã bị mắc kẹt trong bẫy thu nhập trung bình nhiều năm rồi. Theo Ngân hàng Thế giới, thu nhập trung bình có nghĩa là GDP đầu ngày là từ 1.000 đến 12.000 đô la. Nếu phát triển nhiều năm vẫn không thể vượt qua thu nhập này thì là rơi vào bẫy thu nhập trung bình. Vào năm 2010, thu nhập của Malaysia vượt qua 10.000 đô la rồi, nhưng trải qua 13 năm, đến bây giờ vẫn không vượt qua 12.000 đô la. Khi mình vẫn là học cấp 1, thủ tướng của khi đó là Mahathir, ông ấy có đưa ra một khẩu hiệu là Wawasan 2020, có nghĩa là nguyện vọng 2020. Cụ thể là Malaysia cứ duy trì tốc độ phát triển là 7% mỗi năm, đến năm 2020 thì sẽ biến thành quốc gia phát triển, thu nhập vượt qua 22.000 đô la. Nhưng mà trên thực tế, sau năm 2000, tốc độ phát triển của Malaysia chỉ có 4-5% mỗi năm thôi. Tại sao? Có một nhà nghiên cứu Việt Nam làm việc ở trường đại học Waseda ở Nhật Bản từng có xuất bản một luận văn rằng nếu muốn khắc phục bẫy thu nhập trung bình thì phải đầu tư nhiều trong nghiên cứu, có nguồn nhân lực chất lượng cao, sự chuyển động linh hoạt trong lợi thế tương đối, có các tổ chức rất hiệu quả. Giải thích như vậy nghe rất hàm lâm. Ai cũng biết là có nhiều quốc gia có thể phát triển là vì khi bắt đầu có nhiều lao động giá rẻ, hấp thu nhiều đầu tư nước ngoài, sản xuất những hàng hóa không cần kỹ thuật cao lắm. Sau khi tiền lương tăng thêm rồi, các nước khác cũng có thể sản xuất hàng hóa tương tự rồi, thì sẽ không có lợi thế tương đối nữa, không có không gian tiếp tục phát triển nữa. Nói đơn giản là không thể nâng cấp công nghiệp, thế tại sao không thể làm được? Điều rằng là vì không có bồi dưỡng ra nhân tài. Thật ra Malaysia cũng có nhiều nhân tài, chỉ là họ không phải là sinh sống ở Malaysia thôi. Các bạn có biết Uncle Roger không? Người Malaysia mà. Tại sao Uncle Roger là nổi tiếng và phát đạt ở nước Anh mà không phải là ở Malaysia? Ở Malaysia, người ta thường nói Malaysia không trân trọng nhân tài. Nhưng mà theo mình là vì Malaysia có bồi dưỡng ra quá nhiều nhân tài, nhưng bản thân Malaysia không có sản nghiệp đầy đủ để họ ở lại làm việc. Thế tại sao có hiện tượng như vậy? Có một cuốn sách nổi tiếng là Tại sao quốc gia thất bại, nguồn gốc của thế lực, thịnh vượng và nghèo đói. Trên YouTube có người làm video tóm lại nội dung của nó. Nội dung chủ yếu là lấy lịch sử nước Anh làm tiêu chuẩn để đánh giá kinh nghiệm của các quốc gia. Tại vì nước Anh là nguồn gốc của cách mạng công nghiệp, lịch sử của họ có thể trực tiếp giải thích điều kiện cho phát triển công nghiệp. Ở đây mình có thể tóm lại ngắn gọn hơn. Đó là một quốc gia có thể cứ phát triển là vì có thể chế kinh tế bao dung, Inclusive Economic Institution. Một quốc gia ngừng phát triển là vì có thể chế kinh tế bóc lột, Exploitative Economic Institution. Thể chế kinh tế bao dung có nghĩa là có thể kết nạp những người biết sáng tạo tài phú vào vùng quyết sách chính trị. Còn thể chế kinh tế bóc lột có nghĩa là vùng quyết sách chính trị chỉ biết tận dụng quyền lợi lấy được tài phú, không kết nạp những người thực sự biết sáng tạo tài phú vào vùng quyết sách. Tuy có nhiều người phê bình lý thuyết của quyển sách này, quá những mảng yếu tố thể chế, có lờ qua nhiều yếu tố khác, ví dụ yếu tố lịch sử, địa lý và văn hóa. Nhưng mà mình thấy dù sao nếu một quốc gia muốn cứ tiếp tục phát triển thì nếu không có một thể chế kinh tế bao dung thì thực sự làm không nổi. Ví dụ Malaysia của bây giờ thiếu nhà chính trị có thể đại diện nhân tài chuyên nghiệp trong vùng quyết sách, cho nên không biết nâng cấp công nghiệp. Mình phải nói rõ một điều là nói một quốc gia thất bại là vì không có thể chế kinh tế bao dung. Thật ra đó là một phiến diện. Tại vì đó là đánh giá một quốc gia bằng tiêu chuẩn kinh tế. Đó là giả định rằng nếu kinh tế phát triển thì người dân sẽ hạnh phúc. Nếu nhà nước có thể làm kinh tế phát triển thì là nhà nước tốt. Thật ra đó là vì chịu ảnh hưởng của chủ nhà tư bản và chủ nhà tiêu dùng. Ngày xưa nhà vua không có trách nhiệm giúp đỡ người dân tích lũy tư bản. Bản thân nhà vua có thể phát triển thân nghiệp và tích lũy tư bản của chính mình, sau đó tăng thêm thế lực của chính mình, nhưng không có ai sẽ yêu cầu nhà vua giúp đỡ mình tích lũy tư bản, nhiều nhất chỉ sẽ yêu cầu cho phép làm thương mại ở lãnh thổ của nhà vua thôi. Ngày xưa đa số người không có thói quen là theo dõi thị trường, không phải là nhìn thấy có một sản phẩm mới xuất hiện trên thị trường thì sẽ ngay lập tức muốn mua để sử dụng, có thể tổ chức gia đình và có một cuộc sống an toàn thì được rồi. Cho nên không nhất định phải nỗ lực kiếm tiền để sử dụng các loại sản phẩm tiền lợi. Ví dụ酒店của bây giờ họ sẽ không lo lắng về vấn đề bẫy thu nhập trung bình, họ không cần quan tâm GDP tại vì họ không ham muốn sử dụng iPhone, máy tính hay xe hơi, họ cũng không cần quay phim. Ở酒店nếu quay phim nước ngoài sẽ bị tử hình. Chính là vì không sử dụng thì không cần đặc biệt kiếm tiền đi mua, họ vẫn là có cuộc sống hạnh phúc, họ không cần cứ sáng tạo tài phú. Cho nên họ cũng không cần một thể chế kinh tế bao dung. Có lẽ nghe đến đấy có người sẽ hỏi rằng thể chế kinh tế bao dung cụ thể là gì? Là chế độ dân chủ phương Tây không?
Trung Quân sẽ tại sao quốc gia thất bại, ý kiến của họ thực sự là lấy chế độ dân chủ phương Tây làm tiêu chuẩn. Nhưng mà họ có đưa ra một tiền đề, cụ thể là một quốc gia ít nhất phải xây dựng một chính phủ trung ương ổn định để chấp hành pháp luật một cách hiệu quả. Nếu không có làm được điều đó, thì dù thể chế kinh tế có bao dung đến mức nào cũng vô dụng. Khi họ nhắc tới Trung Quốc cũng là nói rằng thành công của cải cách kinh tế Trung Quốc là vừa có một chính phủ trung ương ổn định, vừa có chính sách kinh tế mở cửa hơn, nhưng thành quả cải cách của họ sẽ bị hạn chế bởi chế độ chính trị trong tương lai. Các bạn có thể tự đi phán đoán đó là đúng hay sai. Trong video hôm nay, mình sẽ không lấy chế độ dân chủ phương Tây làm tiêu chuẩn để giải thích. Mình chỉ sẽ giải thích tại sao nếu muốn kinh tế cứ phát triển thì phải có chế độ kinh tế bao dung. Xin bạn tường tận một chút, có một làng cá nho nhỏ, mỗi ngày trong làng đều là mưu sinh bằng việc đánh cá. Thu nhập của làng bằng với số cá mà họ có thể bán được trên thị trường. Giả sử mỗi con cá có thể bán được 100.000. Mỗi tháng họ bán được 100 con cá, thì thu nhập của làng sẽ bằng với 100.000 nhưng 100 con cá. Nếu họ muốn tăng thu nhập, họ phải đánh bắt thêm nhiều con cá hơn. Nhưng mà nguồn nhân lực và thời gian có hạn, và mỗi tháng nhiều nhất họ chỉ có thể đánh bắt 100 con cá. Để tăng thu nhập, họ phải nâng cấp công nghiệp. Có một ngày nào đó, có một ngày nghĩ ra một biện pháp, anh ta chế biến cá thành chả cá. Một con cá có thể chế biến thành một gói chả cá, sau đó mang đi chợ bán. Kết quả là một gói chả cá có thể bán được 200.000. Anh ta là một người biết sáng tạo tài phú. Nếu anh ta chia sẻ kinh nghiệm cho mỗi dân làng, tổ chức cả làng chế biến chả cá, thì thu nhập của toàn làng sẽ biến thành 200.000 nhưng 100 gói chả cá có tăng thêm gấp 2 lần. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy rằng anh ta biến thành một người quyết sách cho cả làng. Nhưng mà nếu trước khi đó ta có một trưởng làng làm người quyết sách, thì anh ta cũng có thể góp ý trưởng làng rằng nên tổ chức cả làng chế biến chả cá. Tiếp theo có hai khả năng. Một là trưởng làng chỉ mời anh ta làm cố vấn, sau đó trưởng làng tự chỉ huy cả làng nâng cấp công nghiệp. Hai là trưởng làng để anh ta chỉ huy cả làng nâng cấp công nghiệp. Xin hỏi bạn, tình huống nào sẽ có khả năng thành công cao hơn? Mình tin rằng đa số người sẽ thấy ở tình huống thứ hai có khả năng thành công cao hơn. Để người biết sáng tạo tài phú, chỉ huy người dân sáng tạo tài phú, đó sẽ thành công hơn. Nhưng mà trong tình huống này, trưởng làng kết nạp anh ta vào vùng quyết sách. Trong tương lai, trưởng làng phải chia sẻ quyền lợi với anh ta. Thậm chí có rủi ro là anh ta sẽ thay thế địa vị của trưởng làng. Chúng ta không cần giả định thể chế của làng này cụ thể là như thế nào. Dù sao, nếu thể chế của làng này có thể làm trưởng làng chia sẻ quyền lợi với những người biết sáng tạo tài phú, thì chúng ta có thể nói đó là một thể chế kinh tế bao dung. Nếu không thể thì là một thể chế kinh tế bóc lột. Tại vì trưởng làng chỉ muốn người ta giúp mình sáng tạo tài phú nhưng không muốn chia sẻ quyền lợi. Đó là một hành vi bóc lột. Chúng ta có thể tưởng tượng rằng nếu khi bắt đầu anh ta đã biết mình sẽ không tự làm chỉ huy, thì có khả năng cao là anh ta sẽ thả tự sáng tạo tài phú cho chính mình, còn hơn giúp đỡ toàn làng sáng tạo tài phú. Đạo lý ở trên nghe thì dễ hiểu, nhưng mà trên thực tế không muốn chia sẻ quyền lợi đó là thiên tính của con người. Nước Anh là quốc gia đầu tiên tạo nên một thể chế kinh tế bao dung, và đó là trải qua nhiều đấu tranh quyền lực, thậm chí nội chiến. Mỹ có tạo nên, sau đó có nhiều quốc gia học theo. Bây giờ người ta hỏi rằng làm sao có thể khắc phục bẫy thu nhập trung bình. Theo lý thuyết của thể chế kinh tế bao dung thì đáp án là những người có quyền lợi phải chia sẻ quyền lợi với những người biết sáng tạo tài phú. Nhưng mà trong đó có mấy vấn đề. Một, không phải mỗi quốc gia đều sẽ xuất hiện những người biết sáng tạo tài phú. Nếu không có xuất hiện thì những người có quyền lợi muốn chia sẻ quyền lợi cũng không tìm được người đang chia sẻ. Hai, chính trị rất phức tạp. Việc duy trì một quốc gia tồn tại là khó hơn việc sáng tạo tài phú. Một người biết sáng tạo tài phú dù được chia sẻ quyền lợi, nhưng mà nếu không có biết chính trị thì có lẽ sẽ phá hoại tình hình chính trị của quốc gia. Thì nếu vậy, tốt hơn là không sáng tạo tài phú. Tuy nhiên trên thực tế thì có nhiều tình huống khác biệt. Rất là tình cờ có một khán giả góp ý mình tổng lại năm 2023. Khi khán giả đó góp ý đã là sắp Tết Dương lịch rồi, cho nên mình không kịp tổng lại. Bây giờ là sắp Tết Nguyên đán, xin để mình tổng lại trong video này. Có một truyền thông Đài Loan gọi là quan trọng bình luận The Newslands. Đôi khi mình sẽ viết bài trên đó, mình thấy bài văn của họ là hay nhất trong giấy truyền thông tiếng Trung. Họ có tóm lại những sự kiện đáng chú ý nhất của các quốc gia Đông Nam Á vào năm 2023. Mình thấy những sự kiện có thể giải thích tình hình với thu nhập trung bình của họ. Tiếp theo, xin để mình từng quốc gia trình bày. Đầu tiên là Singapore. Lý Hiển Long tuyên bố Lawrence Wong sẽ đảm nhận vị trí lãnh đạo thế hệ thứ tư trong vòng 1 năm.
Singapore đã là quốc gia phát triển rồi, thu nhập là khoảng 82.000 đô, thậm chí nhiều hơn nước Mỹ là 70.000 đô. Singapore có nhiều nghề biết sáng tạo tài phú, tại vì hệ thống giáo dục của họ là trực tiếp kế thừa từ nghề thực dân nước Anh, nhưng mà đa số tài phú của họ là dựa vào thị trường tài chính quốc tế. Có nhiều nghề lựa chọn dành tiền trong Singapore, tại vì hệ thống pháp luật của Singapore rất tốt. Cũng là một quốc gia nhỏ, địa vị của họ là giống như Thụy Sĩ của Đông Nam Á. Chính là họ rất nhỏ, cho nên người ta tin rằng họ không có giá vọng có thể công bằng bảo hộ tài sản của người ta. Đặc biệt là sau khi đẳng cấp tín dụng của Hồng Kông rơi xuống vào năm 2019, càng thêm nhiều tiền đi vào Singapore. Trong video hồi trước, mình có đã có nêu rồi, hệ thống chính trị của Singapore là hoàn toàn sao chép thể chế thực dân của nước Anh. Ở trên có một bộ máy nhà nước rất hiệu quả, ở dưới thì không có một xã hội công dân. Vấn đề đáng lo sợ nhất của Singapore là trong nội bộ máy nhà nước của họ sẽ tiếp tục duy trì sự đoàn kết hay không. Ngày xưa, Lý Quang Diệu từng có nói rằng đừng thiết lập bất tầng hay tượng đài nào để kỷ niệm ông ấy, tại vì ông ấy không thích bất cứ hình thức của việc sùng bái cá nhân. Nhưng mà sau khi Lý Quang Diệu qua đời, con trai cả Lý Hiển Long cũng là thủ tướng Singapore của bây giờ. Ông ấy làm nhà ở cũ của Lý Quang Diệu trở thành một chỗ kỷ niệm Lý Quang Diệu. Kết quả là khi em trai và em gái của Lý Hiển Long bức xúc, em gái nói rằng bất cứ sự sùng bái cá nhân nào cũng sẽ làm người dân Singapore hiểu lầm, khiến họ nghĩ rằng tất cả cống hiến của Lý Quang Diệu khi còn sống đều nhằm mục đích lưu danh sau khi qua đời. Hành vi của Lý Hiển Long là đang thiết lập triều đại, ông ấy là một con trai không xứng đáng. Sau đó tranh cãi của hai bên đi vào quá trình xét xử, bây giờ chưa được giải quyết. Thật ra Singapore là một quốc gia không có xã hội công dân, sự đoàn kết chính trị của họ là dựa vào uy tín của Lý Quang Diệu mà không phải là niềm tin của người dân. Có lẽ khi Lý Quang Diệu còn sống, ông ấy hy vọng không cần dựa vào uy tín của ông ấy, quan lại của Singapore cũng có thể tự nguyện chia sẻ quyền lợi và đoàn kết nhau. Giống như không có một Tập Cận Bình thì các phe phái trong Đảng Cộng sản Trung Quốc vẫn có thể chia sẻ quyền lợi với nhau một cách yên bình. Nhưng mà bây giờ nhìn thấy cách làm của Lý Hiển Long hình như là rất khó có thể làm được. Đó là vì sao ông ấy phải nhấn mạnh địa vị của bố, tức là phải nhờ uy tín của bố để đoàn kết chính phủ. Bây giờ Lý Hiển Long sẽ thoái vị trong một năm, nhưng mà trong tương lai ông ấy chắc sẽ làm Thái Thượng Hoàng. Giống như sau khi Lý Quang Diệu không làm thủ tướng nữa thì vẫn tiếp tục làm bộ trưởng cao cấp và bộ trưởng cố vấn làm đến qua đời. Cho nên chúng ta có thể dự đoán trong mấy năm tiếp theo Singapore sẽ không có vấn đề. Phải đến khi Lý Hiển Long qua đời, Singapore mới sẽ có vấn đề. Tại vì có khả năng cao là đấu tranh quyền lợi trong nội bộ chính phủ sẽ rất khốc liệt. Malaysia làng sống chống Israel của dân sang và chính phủ nổi lên. Thật ra tranh cãi giữa Israel và Palestine không có gì liên quan với Malaysia, nhưng mà vì Malaysia là quốc gia Hồi giáo cho nên lập trường của chính phủ luôn luôn là ủng hộ Palestine và phản đối Israel. Nhưng mà bây giờ làng sống chống Israel ở Malaysia là mình đánh mà là chưa từng có trong lịch sử. Thậm chí có người muốn tẩy chay mấy sản phẩm phương Tây, ví dụ McDonald's. Họ không biết tài phú của Malaysia đa phần là dựa vào việc hợp tác với phương Tây. Thật ra đó là một hình thức của chủ nghĩa dân túy, đó là nhất quan với chủ nghĩa tôn giáo. Trong video hồi trước mình cũng đã có nhắc tới rồi. Bây giờ không khí của Malaysia càng ngày càng bảo thủ. Ở đây mình phải giải thích một chút lịch sử ở đằng sau. Khi bắt đầu Malaysia độc lập, người Tinh Hoa Mã Lai sẽ sử dụng chủ nghĩa chủng tộc để đoàn kết xã hội người Mã Lai. Đó là nhấn mạnh người Mã Lai làm người bản xứ có địa vị đặc biệt. Người Tinh Hoa Mã Lai đại diện người Mã Lai sử dụng quyền lợi chính trị để chống cự sự độc quyền kinh tế của người Hoa, đồng thời giúp đỡ người Mã Lai phát triển kinh tế. Sau đó, vì kinh tế phát triển, sự tham nhũng của người Tinh Hoa Mã Lai dần dần nghiêm trọng hóa. Vì vậy, trong xã hội Mã Lai cũng xuất hiện một thế lực khác, họ là chuyên gia luật pháp Hồi giáo. Họ thấy tâm trí của những người Tinh Hoa Mã Lai đã bị tiền bạc ô nhiễm rồi, đã không có tư cách đại diện người Mã Lai. Họ thấy xã hội Mã Lai phải được thanh lọc bằng tôn giáo. Vì vậy, xã hội Mã Lai xuất hiện hai đường lối chủng tộc và đường lối tôn giáo. Sau những năm 1980, vì chịu ảnh hưởng của cách mạng Hồi giáo ở Iran, đường lối tôn giáo dần dần mạnh mẽ hơn. Đồng thời, vấn đề tham nhũng cũng cứ nghiêm trọng hơn, cho nên đường lối chủng tộc cũng phải nhấn mạnh tôn giáo. Vì vậy làm không khí chính trị dần dần tôn giáo hóa. Nhưng dù sao, đường lối chủng tộc là lập trường của chính phủ. Trong cuộc bầu cử vào năm 2018, đảng chấp chính đánh mất quyền chấp chính, người Tinh Hoa Mã Lai cũ đã đánh mất lòng dân rồi. Sau đó Mahathir làm thủ tướng. Trước khi đó Mahathir đã có làm thủ tướng rồi, là sau khi ông ấy nghỉ hưu, có thủ tướng mới có tên là Najib, và chính là Najib
bị tố cáo tham nhũng. Mahathir là vì muốn cứu chữa đường lối Trung tộc cho nên lại tham gia chính trị, sáng lập chính đảng mới, phản đối chính đảng cũ của ông ấy. Nhưng mà đến năm 2020, chính đảng của ông ấy phân liệt. Hậu bối của ông ấy có tên là Muhyiddin, hợp tác với đảng chấp chính cũ, lấy được ưu thế đa số trong quốc hội, trở thành thủ tướng mới. Nói đơn giản là Mahathir bị phản bội. Sau đó vì Muhyiddin không có biểu hiện tốt trong việc chống Covid, cũng đánh mất sự ủng hộ của quốc hội. Đến năm 2022 có cuộc bầu cử mới, bây giờ là Anwar làm thủ tướng, nhưng mà chính trị Malaysia cứ lúng túng. Bây giờ quan phủ của Malaysia là như sau. Đầu tiên là đường lối chủng tộc truyền thống, sau đó là đường lối tôn giáo. Cả hai đường lối này là kén hiếu, tại vì họ muốn duy trì đặc quyền của người Malay. Sau đó là đường lối chủng tộc cải cách. Thủ tướng của bây giờ Anwar là thuộc về đường lối này. Họ chủ trương người Malay có địa vị đặc biệt nhưng có thể có cải cách bình đẳng hơn, tức là chia sẻ quyền lợi với chủng tộc khác. Cuối cùng là đường lối thế tục. Họ thấy sự phát triển kinh tế là quan trọng nhất. Nhà nước không cần quá dính mệnh một văn hóa hay tôn giáo nào đó. Cả hai đường lối này là kiến tạo, tại vì họ có thể mở cửa một số đặc quyền của người Malay. Bây giờ, những người biết sáng tạo tài phú nhiều nhất, họ sẽ ủng hộ đường lối thế tục hay đường lối chủng tộc cải cách. Đa số của họ là nhân tài chuyên nghiệp trong các lĩnh vực hay là người Hoa. Xin đề mình gọi họ là người trung lưu đô thị. Đường lối tôn giáo thì không quan tâm sự phát triển kinh tế, họ thấy tôn giáo là quan trọng hơn. Còn những người tinh hoa trong đường lối chủng tộc truyền thống, tài phú của họ đa phần không phải là vì họ biết sáng tạo tài phú bằng kỹ thuật cao, mà là vì họ biết sử dụng quyền lợi lấy được tài phú. Bây giờ Thủ tướng Anwar tuy là thuộc về đường lối chủng tộc cải cách, nhưng trên thực tế, ông ấy có thỏa hiệp rất nhiều với đường lối chủng tộc truyền thống. Có nhiều bộ trưởng thật ra là nghị viên của đảng chấp chính cũ và nghị viên của đường lối thế tục thì không có mấy, và bản thân Anwar cũng luôn luôn tận dụng tôn giáo để kích thích tình cảm ủng hộ của người dân. Thật ra vấn đề căn bản nhất là người tinh hoa Malay cũ đã đánh mất lòng dân, bây giờ xã hội Malay là thiên về đường lối tôn giáo nhiều hơn. May mắn là Malaysia có thể là nhà vua, họ thì không thích đường lối tôn giáo, tại vì đường lối tôn giáo thấy địa vị của thầy tú là cao hơn nhà vua. Thật ra đó là trái ngược với truyền thống chân chính của văn hóa Malay. Là vì có nhà vua giúp đỡ, ám thị các nghị viên nên ủng hộ Anwar làm thủ tướng, tại vì Anwar là hợp tác với đường lối thế tục. Nếu không có nhà vua giúp đỡ thì Muhyiddin sẽ làm thủ tướng và ông ấy là hợp tác với đường lối tôn giáo. Nhưng mà sau đó Anwar cũng phải chăm chỉ mình bằng tôn giáo. Dù sao, bây giờ không có nhà chính trị nào có thể đoàn kết xã hội Malay, tại vì đa số nhà chính trị của bây giờ đều là thế hệ cũ mà luôn luôn bị nghi ngờ có tham nhũng rất nhiều. Chính là vì họ làm xã hội Malay chuyển sang đường lối tôn giáo để tìm an ủi. Kết quả là nó tạo nên chủ nghĩa dân túy kiểu tôn giáo, làm mỗi nhà chính trị đều phải phối hợp biểu diễn, và những người thực sự biết sáng tạo tài phú thì không có cơ hội thực hiện hoài bão. Tất nhiên, đường lối chủng tộc cải cách và đường lối thế tục đều thiếu niềm tin của người dân, đặc biệt là đường lối thế tục, tại vì đa số thành viên là người Hoa. Nói đơn giản là vấn đề của Malaysia bây giờ là những người trung lưu đô thị họ thiếu niềm tin của đại đa số người dân, cho nên họ không thể trở thành người quyết sách, không đủ điều kiện thay đổi Malaysia. Những người quyết sách chân chính là những người tinh hoa Malay cũ, nhưng mà họ cũng thiếu niềm tin của người dân. Nếu họ có thể đoàn kết người dân, chủ động chia sẻ quyền lợi với người trung lưu đô thị, thì Malaysia có khả năng vượt qua với thu nhập trung bình. Tất nhiên, những người trung lưu đô thị cũng có thể nỗ lực tranh thủ lòng dân. Nhưng mà mình thấy ít khả năng cao hơn là họ sẽ lựa chọn di dân đến nước ngoài. Nếu quốc vận Malaysia thịnh vượng, có lẽ trong tương lai sẽ xuất hiện một nhóm người tinh hoa Malay thế hệ trẻ. Họ không bao giờ tham dự sự việc tham nhũng của quá khứ, họ có thể lấy được lòng dân. Hy vọng họ biết chia sẻ quyền lợi, kết nạp nhiều người trung lưu đô thị vào chính phủ. Indonesia, Jokowi ủng hộ con trai cả hợp tác với kẻ thù cũ Prabowo tranh cử tổng thống. GDP đầu ngày của Indonesia là 4.300 đô la, nhưng mà dân số của Indonesia có 270 triệu người, cho nên GDP tổng số của Indonesia thực ra rất lớn. Tuy Indonesia không phải là một quốc gia giàu có, nhưng trình độ dân chủ hóa của họ là cao nhất ở Đông Nam Á. Đó là vì Indonesia bắt đầu dân chủ hóa vào năm 1998, trước khi đó họ là chế độ độc tài quân sự. Đó là bắt đầu từ cuộc đảo chính vào năm 1965. Từ khi đó, Suharto cứ làm tổng thống đến năm 1998. Có lẽ đối với người Việt Nam, Indonesia từng có triển khai phong trào bài xích người Hoa vào những năm 1960. Nhưng thực ra, nói chuẩn hơn, đó là phong trào bài xích chủ nghĩa cộng sản. Trước khi Suharto lên ngôi là Sukarno làm tổng thống, ông ấy là một người thân Liên Xô nhiều hơn nước Mỹ. Thật ra khi đó, tất cả quốc gia Đông Nam Á
đều không có điều kiện 100% độc lập xây dựng quốc gia. Nếu không có tài trợ từ nước ngoài thì không có khả năng duy trì tài chính nhà nước. Cho nên nếu không nhận tiền từ Liên Xô thì phải nhận tiền từ nước Mỹ. Và nếu không có cuộc thực dân của Hà Lan, Indonesia không có khả năng tạo nên một quốc gia thống nhất như bây giờ. Trong lịch sử, Sumatra, Java, Bali, Sulawesi và Kalimantan luôn luôn là có chính quyền khác biệt, là vì sau đó họ đều bị Hà Lan thực dân. Hà Lan có bồi dưỡng ra một nhóm người tinh hoa khai sáng và họ là tập trung ở Java. Một nửa dân số của toàn Indonesia cũng là tập trung ở Java. Sau đó, nhóm người này thúc đẩy chủ nhà dân tộc Indonesia đoàn kết toàn quốc độc lập. Sukarno chính là tổ sư của chủ nhà dân tộc Indonesia. Ông ấy rất giỏi phát ngôn và viết bài. Thật ra Java có phân ngôn của chính mình, nhưng Sukarno đặc biệt sử dụng tiếng Malay viết bài, tại vì tiếng Malay là ngôn ngữ thông dụng hơn. Nhưng mà đến khi bây giờ, trong nội bộ Indonesia, thật ra Java có mâu thuẫn với các khu vực khác, tại vì chính là người Java kiểm soát chính trị của toàn quốc. Đó là vì sao Indonesia lớn thế nhưng không phải là quốc gia liên bang như Malaysia và Philippines. Khi Sukarno làm tổng thống, ông ấy là sử dụng ý thức hệ phản đối phương Tây để đoàn kết người dân. Cho nên khi đó ông ấy là nhận tiền từ Liên Xô. Sau đó Suharto phát động cuộc tàu chính, Indonesia mới chuyển sang nhận tiền từ nước Mỹ. Sau đó chiến tranh lạnh kết thúc, Indonesia cũng bắt đầu dân chủ hóa. Tuy Indonesia không có tranh cãi khốc liệt về ý thức hệ như Malaysia, nhưng mà họ cũng có 3 thế lực khác biệt. Một là ngày Trung Lưu đô thì mới xuất hiện, tổng thống của bây giờ Jokowi chính là đại diện thế lực này. Hai là người tinh hoa truyền thống, họ là dân gia vùng tộc, cỡ đứng đầu xã hội kể từ thời đại thuộc địa. Con gái của Sukarno, Megawati, đại diện thế lực này. Bà ấy từng có làm tổng thống từ năm 2001 đến 2004. Bà là những người quyền quý nổi lên trong thời đại Suharto. Đa số của họ là có bối cảnh quân đội. Prabowo, đại diện thế lực này, ông ấy từng có quan hệ hôn nhân với con gái của Suharto. Nếu kinh tế Indonesia phải cứ phát triển thì phải dựa vào những người trong lưu đô thị góp phần để nâng cấp công nghiệp. Chính trị chắc phải mở cửa hơn. Bây giờ Jokowi phải ủng hộ con trai cả tranh cử phó tổng thống và hợp tác với kế thủ cũ Prabowo. Thì chúng ta có thể nhìn thấy hai điều. Đầu tiên, bây giờ người trong lưu đô thị của Indonesia vẫn chưa đoàn kết thành một thế lực cố định. Đó là vì sao Jokowi phải ủng hộ con trai cả tranh cử phó tổng thống. Anh ta chỉ có 36 tuổi thôi. Họ vẫn phải dựa vào uy tín của lãnh tụ để đoàn kết nhau. Xã hội công dân chưa thuần thục tạo nên một thế lực từ dây lên trên ảnh hưởng chính trị. Thứ hai, bây giờ những người quyết sách chân chính ở Indonesia vẫn là những dân gia vùng tộc truyền thống và quyền quý bên quân đội. Trước khi đó, Jokowi lại nhờ Megawati hỗ trợ cạnh tranh với Prabowo trong cuộc bầu cử. Nhưng mà bây giờ Jokowi chia tay với Megawati và chuyển sang hợp tác với Prabowo. Nói đơn giản là thế lực người trong lưu đô thị phải sống ở dưới sự che chở của người tinh hoa truyền thống và quyền quý quân đội. Thái Lan Đảng Tiên lên giành thắng lợi nhưng không thể cầm quyền, thủ tướng mới sẽ ta lên ngôi và thúc đẩy nhiều chính sách. GDP đầu ngày của Thái Lan là 7.000 đô. Thái Lan chưa từng bị thực dân, hiện đại hóa của họ là do hoàng gia chủ động triển khai vào những năm 1860. Khi bắt đầu ngoài hoàng gia ra, người tinh hoa của Thái Lan có hai nhóm, một là doanh nhân người Hoa, hai là quan lại người bản xứ. Ngày xưa Malaysia cũng vậy, nhưng hoàng gia Thái Lan thành công đồng hóa người Hoa vào văn hóa Phật giáo của Thái Lan. Đến năm 1920, thế lực quan lại đã trưởng thành rất nhiều rồi. Họ muốn giảm bớt quyền lực của hoàng gia cho nên phát động nhiều lần cuộc tàu chính. Trước khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, Thái Lan là theo chủ nghĩa phát xít, là một chế độ quân sự độc tài. Họ là hợp tác với Nhật Bản. Nhà vua thì là Lưu Vong ở nước Anh. Là đến khi chiến tranh sắp kết thúc, thế lực quan lại sợ bị thanh trừng bởi những quốc gia chiến thắng, cho nên lại mời hoàng gia về từ nước Anh phản bội Nhật Bản. Vì vậy Thái Lan được tránh bị truy tố trách nhiệm chiến tranh. Sau đó thế lực quan lại nhờ uy tín của hoàng gia để đoàn kết người dân. Cuộc bầu cử của họ không có ý nghĩa chân chính, tại vì thế lực quan lại mới là người quyết sách chân chính, trong đó bao gồm văn quan và võ quan. Nếu kết quả bầu cử không phù hợp với ý muốn của họ, họ sẽ phát động cuộc tàu chính. Đến bây giờ cũng vậy. Đáng tiếc là thế lực quan lại không phải giống người biết sáng tạo tài phú, có hai nhóm người biết. Một là người trong lưu đô thị, đó là do Đảng Tiên lên màu cam đại diện. Trong cuộc bầu cử lần này, họ có lấy được ghế nhiều nhất, tổng cộng có 500 ghế, họ lấy được 151 ghế, đều là tập trung ở Bangkok. Nhưng thế lực quan lại không thích họ, cho nên họ không thể làm thủ tướng. Hai là nhà tư bản lớn, đó là do Đảng Vì nước Thái màu đỏ đại diện.
họ lấy được 141 ghế, kết quả là họ làm thủ tướng. Nhưng mà lãnh tụ chân chính của họ không phải là thủ tướng Seta mà là thủ tướng cũ Thaksin. Thaksin vốn là lưu vong ở hải ngoại. Sau khi Seta làm thủ tướng rồi, Thaksin ngay lập tức được cho phép trở lại Thái Lan. Rõ ràng là thế lực quan lại có thỏa hiệp nhiều thứ với thế lực nhà tư bản, tại vì bản thân họ không thể thắng lợi trong cuộc bầu cử, không biết trong tương lai họ sẽ phát động cuộc tàu chính hay không. Nhưng mà ngày xưa họ luôn luôn là dựa vào uy tín của hoàng gia, bây giờ hiện tượng hoàng gia cũng không tốt lắm. Kết quả là chúng ta có thể nhìn thấy ông Vajrason trở lại Thái Lan. Ông ấy là con trai thứ hai của nhà vua bây giờ với vợ thứ hai. Sau khi ly hôn, ông ấy chuyển sang nước Mỹ sinh sống, sau đó làm luật sư. Tư cách hoàng gia đã bị hủy bỏ rất lâu rồi. Đã lưu vong 27 năm rồi, ông ấy có thể trở lại Thái Lan và tham gia nghi lễ kỷ niệm nhà vua cũ. Cũng có chia sẻ trên Facebook, mình đoán thế lực quan lại là muốn xem xét ông ấy có được người dân Thái Lan yêu mến hay không. Bây giờ chỉ có 20.000 like, có lẽ vẫn là không đủ nhiều. Nếu có mấy chục like, có lẽ ông ấy có thể làm cứu tinh, cứu chữa hình tượng của hoàng gia. Dù sao, bây giờ thế lực quan lại bị bắt buộc thỏa hiệp với thế lực nhà tư bản. Tuy thế lực nhà tư bản cũng biết sáng tạo tài phú, nhưng mình thấy họ thông thạo sử dụng tư bản, nhưng không nhất định biết nâng cấp công nghiệp. Tất nhiên là những người trung lưu đô thị được kết nạp vào vùng quyết sách, nhưng mà đối với Thái Lan, đó là một con đường rất dài. Myanmar chiến tranh ở miền Bắc Myanmar làm chính quyền quân sự suy yếu và có thể khiến Trung Quốc điều chỉnh lập trường đối với Myanmar. Bây giờ vấn đề của Myanmar không chỉ đơn giản là phát triển kinh tế, mà là nếu thế lực quan lại của họ không kiểm soát chính trị thì sắc tộc thiểu số ở nhiều địa phương sẽ dẫn cơ không phục tùng chính phủ Trung ương. Nhưng mà dù sao, bây giờ họ đã rơi vào nội chiến rồi. Ở Đông Bắc Bộ có quân Việt hợp tác với người Trung Quốc. Ở Tây Bắc Bộ chính phủ phải hợp tác với Ấn Độ để đàn áp quân Việt. Quốc gia đã không ổn rồi, khỏi nói kinh tế đi. Sau đó là Philippines, xung đột giữa Philippines và Trung Quốc ở Biển Đông nóng lên. Philippines là một quốc gia nếu không có cuộc thực dân phương Tây thì sẽ mãi mãi là một địa phương có nhiều xã hội bộ lạc tồn tại. Ngày tinh hoa của họ đều là danh gia vọng tộc ở các địa phương. Họ là địa chủ lớn nhiều hơn nhà tư bản lớn. Ngay cả thành phố của họ có thể sản xuất nhiều nhân tài chuyên nghiệp, nhưng mà đa số của họ sẽ di dân đến nước ngoài. Philippines chưa hình thành một thế lực chính trị tính toàn quốc, có thể điều khiển tài nguyên toàn quốc phát triển quốc gia, cho nên ít khả năng thực hiện được nâng cấp công nghiệp. Ưu thế lớn nhất của họ là tỷ lệ sinh công vẫn rất cao. Bây giờ họ chuyển sang dựa vào nước Mỹ để đối phó Trung Quốc. Thật ra Philippines không có khả năng thắng Trung Quốc. Đa số người tinh hoa của họ đều là do nước Mỹ huấn luyện ra. Nếu không có chỉ đạo của nước Mỹ, mình không tin họ biết nên thống trị một quốc gia hiện đại như thế nào. Kinh tế của họ cũng là phụ thuộc vào nước Mỹ nhờ các quốc gia Mỹ Latin, cho nên chính sách của Philippines chắc phải đồng điều với nước Mỹ. Trong tương lai, xung đột giữa Philippines và Trung Quốc ở Biển Đông chắc sẽ càng ngày càng nóng lên. Quốc gia còn lại có Việt Nam, Lào và Campuchia. Ở Việt Nam mình thấy mình không có tư cách bình luận. Còn Lào và Campuchia tuy có người trung lưu đô thị xuất hiện nhưng số lần quá ít, kết nạp họ vào vùng quyết sách cũng không thể thay đổi được gì cả.